Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 98, cuộc chiến giữa Thạch Hạo và Đằng Nhất vẫn đang diễn ra hết sức ác liệt. Cuối cùng, một đòn đánh ra, Thạch Hạo gần như đã khiến linh thân của tên kia tan biến. Thế nhưng, không hiểu tên kia dùng ra pháp bảo gì, linh thân của hắn ta vẫn còn rất mạnh mẽ. Lúc này đây, Thạch Hạo chứng kiến chuyện này cũng khá bất ngờ. Tuy vậy, Thạch Hạo vẫn rất bình tĩnh. Sau đó, trải qua một hồi võng mồm, cuối cùng hai người liền thách đầu đối phương bằng trí tôn thuật. Bởi vậy, hồi quyết đấu căng thẳng diễn ra, từ nơi Đằng Nhất đang đứng, hắn ta đột nhiên ngồi xuống, hai tay cũng bắt đầu kết ấn. Nương theo đó, một khối cầu vàng chói chỉ trong nháy mắt đã bao phủ lấy cơ thể. Sau đó, bảo thuật thi triển, khối cầu kia cũng ngay lập tức chuyển sang bao phủ lấy cơ thể của Thạch Hạo. Và ngay lập tức, ở bên trong, Thạch Hạo cũng phải vận toàn lực để có thể phá giải đi trận pháp của tên kia. Nhưng theo đó, khi sức mạnh thời âm được thi triển, một luồng kinh khí tỏa ra xung quanh đã ngay lập tức trấn tên kia bay ngược về phía sau. Cuối cùng, khi đòn công kích qua đi, linh thân của hắn ta cũng liền tan biến trong không trung. Chứng kiến chuyện này, ở bên ngoài, tất cả mọi người đều kinh ngạc. Thật không ngờ, Thạch Hạo lại mạnh mẽ tới thế. Còn Thạch Hạo, sau khi đánh bại đám người kia, anh ấy liền đi về phía trước và bước qua cánh cửa kia để tới nơi gọi là linh giới. Rất nhanh, khi Thạch Hạo bước ra, anh ấy liền gặp một khung cảnh rất tuyệt vời. Ở nơi đó, cây cối xanh mướt, chim chóc bay lượn tràn đầy sức sống. Chứng kiến cảnh tượng này, Thạch Hạo liền có những cảm nhận rất tốt về thượng giới, quả nhiên là nơi thích hợp để tu hành. Tiếp tục đi về phía trước, anh ấy liền nhìn thấy một cái tế đàn nhỏ nằm ở trên một ngọn núi. Bởi vậy, rất nhanh, Thạch Hạo cũng liền đi tới. Thế nhưng, vừa khi Thạch Hạo tới cửa, một tên của Ngưng Kim Môn đã liền tới khiêu chiến anh ấy. Tuy vậy, tên kia quá yếu, sau một hồi giao chiến, hắn ta đã bị Thạch Hạo đánh bại, chiếc bát vàng của hắn ta cũng bị Thạch Hạo đập mất. Sau đó, nhốt tên đó vào trong chiếc bát kia, Thạch Hạo cũng liền tra khảo hắn về nơi này. Tuy nhiên, thời gian Thạch Hạo ở nơi này đã quá lâu, bởi vậy linh thân của anh ấy cũng đã trở nên yếu dần. Bởi vậy, rất nhanh, Thạch Hạo đã quyết định bước trở lại cánh cửa hoàng kim kia và trở lại đàn Đồng Tước, cuối cùng là trở về thiên lộ và đi xuống. Thế nhưng, ngay khi Thạch Hạo rời đi thì ở phía xa lại có 3 bóng người lao tới. Thì ra, người đang lao tới kia chính là Phượng Vũ cùng với Thanh Tiêm và Thanh Ca. Họ tới đây chính là muốn trả thù chuyện lần trước. Tuy nhiên, Thạch Hạo đã rời đi, bọn họ muốn đuổi theo thì đã muộn mất rồi. Còn Thạch Hạo, sau khi đi xuống tới nơi, cánh cửa kia cũng ngay lập tức được điều ra phong ấn lại. Bởi vì hai người cảm nhận được, ngay khi Thạch Hạo đi xuống thì rất nhiều nhân vật mạnh cũng đã đuổi tới. Nếu như bọn họ xuất thủ, e rằng nơi này sẽ bị bọn họ phá vỡ. Ngay tới đây, Thạch Hạo cũng có chút nghi ngờ. Ngay lập tức, anh ấy liền hỏi hai lão kia xem họ là ai. Tuy vậy, vẫn là câu trả lời cũ, họ cũng không biết mình là ai, chỉ có một chút cảm nhận, dường như chân thân đang ở thượng giới. Nghe những lời này, Thạch Hạo kinh ngạc vô cùng. Tuy nhiên, sau một hồi hỏi chuyện, Thạch Hạo vẫn đòi bọn họ về mảnh đồng thau kia. Bởi vậy rất nhanh, một khối đồng thau đã được bọn họ đưa cho Thạch Hạo. Sở dĩ, lần này Thạch Hạo chỉ đạt được một mảnh cũng bởi anh ấy chưa đi tới được nơi sâu nhất bên trong linh giới. Thế nên, muốn đạt được khối còn lại, phải đi sâu hơn nữa mới được. Tuy nhiên, cũng trong lúc ba người nói chuyện, đám người ở phía sau cánh cửa kia lại tấn công một lần nữa. Bởi vậy, Điểu Gia phải ngay lập tức phong ấn lại. Còn đám người kia, bọn họ lúc này đang rất nóng lòng để quyết chiến với Thạch Hạo. Tuy nhiên, không phá cửa được làm bọn họ lại càng sốt sáng hơn. Thời gian trôi qua, rất nhanh thần thức của Thạch Hạo cũng đã từ hư thần giới trở về. Tuy nhiên, ngay sau đó, anh ấy đã liền tiến vào trạng thái tu luyện. Và rất nhanh, sau một thời gian tu luyện, Thạch Hạo cũng đã có thành quả. Phần linh đồ giải thích cho anh ấy biết về áo nghĩa của chân giải, giúp cho bản thân mình mở ra một vùng thế giới hoàn toàn mới. Tuy nhiên, ngay khi Thạch Hạo tỉnh lại, một chuyện không hay đã xảy ra. Ở bên ngoài, một đoàn ánh sáng nhiều màu sắc đã bay về phía tế đàn. Sau đó, cốt thư liền hiện ra. Trong thư viết, ở biên giới phía Tây đã xảy ra đại loạn. Lúc này, con thôn Thiên Tước lúc trước đã nhen nhóm thần hỏa. Bởi vậy, nó không ngừng quấy phá và hấp thu một lượng lớn tinh khí trời đất. Ngay tới đây, Thạch Hạo cũng vô cùng phẫn nộ. Ngay lập tức, anh ấy liền gằn giọng quát: "Thôn Thiên Tước nên có cái kết rồi." Nói xong, Thạch Hạo cũng liền rời đi. Đến đây thì hết tập 99 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.